Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ một món ngon nổi tiếng của Singapore nhưng bắt nguồn từ Hồng Kông, đó là món bún gạo xào Singapore. Trong video Diễm sẽ chia sẻ cái cách mình sơ chế bún gạo làm sao cho mình xào ở nhà mà ngon như nhà hàng, thật dễ dàng. Đồng thời cái cách xào rau cải và tôm nữa, làm sao để giòn ngon và giữ được vị ngọt tự nhiên. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bún gạo xào Singapore với Diễm nha. Mình đi chuẩn bị những nguyên liệu để mình xào thì đầu tiên là xá xíu. Xá xíu Diễm đã có chia sẻ công thức rồi. Đường link công thức thì Diễm để ở phần miêu tả video. Công thức này đơn giản nhưng mà rất là ngon luôn. Xá xíu thì nó có một cái lớp sốt ở trên như vậy. Mình cạo ra bớt nha, để khi mà mình xào nó không có bị dính vào cái bún gạo, làm bún gạo nhìn nó không có trong, không có ngon. Xá xíu tùy cái miếng thịt nó dày hay mỏng. Cái miếng thịt này của Diễm mỏng vì vậy Diễm cắt thành từng lát, sau đó Diễm cắt sợi ra như vậy, bằng cỡ một cái đầu đũa là được. Mình cần ở đây là 100g xá xíu nha. Ngoài xá xíu thì mình cần có tôm nữa. Tôm thì Diễm dùng tôm sú ha. Cái kích thước của tôm này nó là 16-20. Tôm người ta đã bỏ đầu sẵn rồi, nhưng mà Diễm lột thêm cái này và Diễm chừa một phần đuôi lại. Vì vậy khi mà mình xào nhìn nó sẽ đẹp hơn. Ở nhà hàng thì dùng tôm chín để xào luôn. Vì vậy hôm nay Diễm sẽ chia sẻ cái cách mình sơ chế, mình làm tôm chín làm sao cho thiệt là ngon. Sau khi lột vỏ xong thì mình lấy cái đường chỉ đen ở lưng tôm. Thường mình lấy ngay giữa nè. Mình lấy cái tăm mình nhẹ nhàng, mình khơi ra, xong mình rút ra. Vậy là mình đã lấy được cái đường chỉ đen ra cho nó sạch sẽ. Tôm sau khi lột vỏ xong thì Diễm cân được là 150g, thì khoảng 9 cái con tôm đó. Diễm ướp vào đây 1/5 muỗng cà phê muối và 1 muỗng cà phê đường. 1 muỗng cà phê đường là 5g nha. Tôm mình ướp đường thì nó mới giòn và nó mới ngon được. Và Diễm có thêm 1/8 muỗng cà phê tiêu trắng. Nếu mà mình không thích thì mình không cần cho, nhưng mà tôm Diễm thấy có tiêu nó thơm hơn. Rồi bây giờ mình bóp và mình sát cho tới khi mà mình thấy tôm nó ra nước như vậy. Rồi mình để cho tôm nghỉ 15 phút nha. Sau 15 phút thì mình bắt một cái nồi lên bếp, rồi mình cho vào 500ml nước. Rồi mình nấu cho nước sôi. Khi mà nước sôi thì mình cho hết tôm vào. Mình đảo nhanh nha, rồi mình tắt liền bếp. Mình đảo cho tôm nó tơi ra cho nó thấm nước đó, rồi mình tắt bếp. Như vậy để mình làm tôm chín mà tôm nó không có bị chín quá, nó làm cho cái thịt nó dai, nó cứng hoặc nó sát đó. Rồi Diễm lấy nắp, Diễm đậy lại nè, và Diễm để cho tôm nó nghỉ như vậy trong vòng 2 phút. Lưu ý là mình tắt bếp nha. Sau 2 phút thì mình sẽ vớt tôm ra. Sau đó mình cho liền tôm vào trong một thau nước lạnh. Nước lạnh hoặc là nước đá lạnh cũng được. Và mình để cho tôm nó nguội. Thời gian khoảng chừng 2-3 phút cho thịt tôm nó săn lại. Với cái cách làm này thì tôm vừa giữ được cái độ giòn, chín vừa tới mà ngọt ngon lắm luôn. Rau củ đi kèm với bún gạo xào thì mình có đầu tiên là 30g củ hành tây. Nếu mà mình không có cân thì nó 1/4 củ hành tây. Đó, mình cắt ra như vậy. Cái kích thước nó bằng cái xá xíu ha. Tiếp theo Diễm có 30g hành lá, thì Diễm cũng cắt từng đoạn khoảng cỡ 2 cái lóng tay. Nói chung là đồ mà xào chung thì mình nên cắt cái kích thước nó giống nhau. Diễm có ở đây là cái ớt chuông nhưng mà loại dài. Nếu mà mình dùng ớt chuông nhỏ cũng được ha. Màu xanh hay là màu đỏ tùy mình thích thôi. Mình cần 50g nha. Và mình cũng cắt ra thành từng khúc như vậy. Và cuối cùng là mình có thêm 100g giá. Rau cải để xào thì cũng tùy ha. Diễm thấy có nơi còn cho thêm hẹ và cà rốt nữa. Bún gạo xào Singapore thì không thể nào thiếu bún gạo được. Ở đây Diễm có cái bún gạo và Diễm dùng cái hiệu này. Một gói bún gạo như vậy thì nó có trọng lượng là 227g. Và khi mà mình luộc chín rồi thì mình cân lại được là 600g. Để sơ chế bún gạo rất là quan trọng, để khi mà mình xào nó không có bị gãy đứt hoặc là nó bết đó. Thì mình chuẩn bị một cái nồi nước to nha, khoảng 4 lít nước. Rồi Diễm cho vào đây 2 muỗng canh dầu ăn. Dầu sẽ giúp cho bún gạo nó không có bị dính lại khi mà mình luộc hoặc mình ngâm đó. Đậy nắp lại rồi bây giờ mình nấu cho nước nó nhanh sôi. Khi mà nước đã sôi sùng sục lên như vậy thì mình cho bún gạo vào liền ha. Mình nhấn xuống cho bún gạo ngập nước và mình nhắc khỏi bếp.
Rồi mình lấy nắp á, mình đậy lại và bây giờ mình ủ bún gạo trong khoảng thời gian từ 3 cho tới 4 phút. Tùy hiệu bún gạo mình dùng, nhưng mà Diễm thấy cái thời gian này anh Hùng chia sẻ cho Diễm rất là chuẩn luôn. Diễm ngâm trong vòng 3 phút tại vì Diễm thích ăn cái bún gạo nó còn cái độ dai chút. Đó, sau 3 phút thì mình sẽ đổ cái bún gạo này ra một cái rổ nha. Không cần xả lại nước lạnh ha. Rồi mình chuẩn bị một cái khăn nhà bếp và mình nhúng nước cho khăn ẩm á, rồi mình đậy lên trên như vậy. Mình ủ bún gạo thêm 5 phút nữa. Mình làm như vậy thì khi mà mình xào á, cái sợi bún nó sẽ bóng, nó mướt, nó không có bị mềm hoặc là bị bở. Sau 5 phút á, thì mình đã sơ chế xong bún gạo rồi. Để Diễm quay gần cái sợi bún gạo cho mình xem. Mình thấy rất là mềm nha, mà vẫn còn độ dai. Và cái độ dai này khi mà mình cho vào trên chảo mình xào là chính xác luôn. Và trong nhà hàng á, sau khi ủ xong thì sẽ trải ra như vậy. Rồi để nguội, khi mà có khách á, thì lấy ra xào. Rất là tiện luôn. Còn mình làm ở nhà á, thì lúc mà mình ủ xong á, thì mình cũng có thể mang ra mình xào liền được. Và để xào bún gạo cho dễ dàng và ngon á, thì cái lượng bún gạo này mình nên chia ra làm đôi. Tức là Diễm cân ra đây là 300g bún gạo đã luộc nha. Và mình xào ở nhà mà, vì vậy cái lửa nó không thể bằng nhà hàng được. Mình nên trộn sẵn cái sốt cà ri, mình cho vào bún gạo trước. Như vậy thì sợi bún gạo nó sẽ thấm, nó ngon. Diễm chuẩn bị ở đây là 3g muối là 1/2 muỗng cà phê. Tiếp theo là 4g bột nêm gà là 1 muỗng cà phê. Bún gạo xào Singapore thì không thể nào thiếu cà ri được nha. Diễm có ở đây là 6g bột cà ri là 3 muỗng cà phê. Bột cà ri á, thì Diễm dùng cái hiệu này, Diễm thấy ngon nè, hoặc là mình dùng cái hiệu ông già Ấn Độ cũng được luôn. Bột cà ri hiệu ông già Ấn Độ thì Diễm thấy khi mình xào cái màu nó sẽ vàng hơn. Cho bột cà ri vào chung với lại muối và bột nêm gà, mình cho thêm vào từ 2 cho tới 3 muỗng canh dầu. Nếu mà mình thích cái bún gạo nó thiệt là ẩm mướt thì mình cho 3 muỗng canh. Nếu mà mình không thích ăn béo nhiều thì mình cho 2 muỗng canh. Diễm cho 2 muỗng canh nè. Và anh Hùng có dặn là không có được cho đường, nhưng mà Diễm người miền Nam, vì vậy Diễm thấy cho thêm 6g đường vào thì cái vị nó cân bằng, nó đậm đà, nó ngon hơn. Cái này là tùy mình chọn nha. Mình khuấy cho hỗn hợp cà ri này thiệt là đều, sau đó mình cho vào trong 300g bún gạo mà mình đã sơ chế. Lưu ý là một cái công thức cái hỗn hợp cà ri này là cho 300g bún gạo đã sơ chế nha. Mình trộn lên cho thật là đều, và như mình thấy ở đây, mình trộn trước như vậy, cái hỗn hợp cà ri nó thấm đều cái sữa bún gạo, khi mà mình xào rất là nhanh. Mình chuẩn bị thêm ở đây là 2 cái trứng gà. 2 cái trứng gà này là để mình xào cái bún gạo là 600g ha, hoặc là mình có thể đánh trước một cái trứng gà cũng được. Diễm làm thì Diễm đánh luôn 2 trứng cho nó tiện. Lấy một cái chảo to chút nha, và Diễm cho vào đây 2 muỗng canh dầu ăn. Những cái món xào này á, thì mình lưu ý lúc nào mình cũng để cái lửa lớn và mình nên dùng cái chảo to chút để mình dễ trộn đảo đó. Đó, Diễm lấy một ít trứng nè, Diễm cho vào để mình biết cái dầu nó nóng đó. Khi mình thấy trứng sôi lên thì mình cho 1/2 cái lượng trứng, tại vì Diễm dùng 2 trứng mà, nếu 1 trứng á, thì mình cho hết vào. Rồi mình dùng đũa ha, mình khuấy chút cho trứng nó chín. Lưu ý là mình sẽ thấy trứng nó vừa chín rồi mình mới cho rau cải vào nha. Đó, cái này là Diễm giữ nguyên thời gian Diễm đảo trứng luôn đó. Khi mà mình thấy trứng nó chín như vậy thì mình sẽ cho ớt chuông nè, hành lá và củ hành tây vào. Mình xào 300g bún gạo, vì vậy mình chia đôi tất cả những cái nguyên liệu này ha. Mình giữ cái lửa lớn và mình đảo thiệt là nhanh, thời gian khoảng chừng 10 cho tới 15 giây à. Rồi mình mới lấy 50g xá xíu và 75g tôm á, mình cho vào. Diễm cho thêm vào đây 1g bột cà ri và 1g muối. 1g bột cà ri là 1/2 muỗng cà phê, 1g muối là 1/5 muỗng cà phê. Rồi tiếp tục mình giữ lửa lớn và mình đảo thiệt là nhanh ha. Thời gian khoảng chừng 10 cho tới 15 giây à. Xào bún gạo này xào nhanh lắm. Rồi mình cho 50g giá vào. Rồi tiếp tục mình đảo thêm 10 giây nữa. Giá thì mình cho lúc này ha, đừng cho lúc đầu thì nó mềm quá cũng không có ngon. Nhưng mà giá mình cũng phải xào cho nó chín. Rồi mình cho bún gạo vào. Món bún gạo xào này á, tuy làm nhanh đơn giản nhưng mà Diễm cũng phải xào tới 4 lần để Diễm chỉnh làm sao cho cái gia vị nó thiệt là vừa ăn. Nhất là cái vị cà ri nó phải thơm đặc trưng nhưng mà không có quá nặng, đồng thời nó lên cái màu vàng đẹp đó.
Cho bún gạo vào thì mình cũng giữ lửa lớn, mình đảo thiệt đều, thêm khoảng 30 giây nữa là mình nhắc khỏi bếp. Và nếu mình thích á, mình có thể rắc thêm mè rang lên trên. Sữa bún gạo á, nếu mà dài quá mình có thể cắt đôi để mình dễ xào hơn nha. Và tôm á, mình làm chín trước như vậy, khi ăn nó giữ được cái độ giòn ngọt, không hề bị khô xác. Diễm có thử chiên tôm trực tiếp trên chảo á, thì nó thơm nhưng mà thịt nó bị khô xác, không có ngon. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món bún gạo xào Singapore. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.